Xin chào đại gia đình Karoti của Thảo. Thảo đã quay trở lại rồi đây. Và ngày hôm nay thì mình sẽ tiếp tục quay trở lại với một video unboxing khá là khổng lồ. Do là thời gian vừa rồi thì Thảo bận quá, không có thời gian để unbox tất cả những cái sản phẩm mà được gửi tặng cũng như là gửi tới cho nhà của Thảo. Có rất là nhiều các cái hộp packaging ở đây. Và hôm nay mình muốn là ngồi xuống để unbox những cái phần quà này và lựa ra một số các cái món mà wow, mình có thể giveaway cho mọi người trong thời gian tới nhá. Bây giờ thì không nói nhiều nữa, chúng mình cùng bắt tay vào video luôn nào. Ok, đầu tiên sẽ là chiếc hộp khá là thú vị của Innisfree. Đây là chiếc hộp Summer Vibe. Trong này thì Thảo nghĩ rằng là sẽ có những cái món dưỡng da mà phù hợp với cả mùa hè. Cái hộp này nó rất là nặng luôn ấy. Thảo không biết tại sao lại nặng như thế. Rất là xin lỗi mọi người về cái giọng khản đặc của mình, do là mình mới bị mất giọng ấy. Thành ra là trời ơi, tuyệt vời. Mọi người biết chiếc hộp này có những cái gì không? Đây là những cái sản phẩm mini size, travel size để mọi người có thể mang đi du lịch. Cũng như là có rất là nhiều các cái sản phẩm để phù hợp với mùa hè, như là kem chống nắng này, Thảo đã nhìn thấy, và mặt nạ đắp dưỡng da cho mùa hè. Đáng yêu kinh khủng khiếp luôn đi. Chiếc hộp này thì là một cái bộ sản phẩm kit chăm sóc da toàn diện của Innisfree dành cho mùa hè năm nay, hoàn toàn phù hợp để mọi người mang đi du lịch luôn. Em này thì Thảo thấy là được mở bán cả cái box này ở trên Lazada, và giá thì cũng không mắc lắm với một cái box mà kiểu khổng lồ như thế này. Đầy đủ tất cả các bước dưỡng da cần thiết luôn trong mùa hè. Các cái sản phẩm này thì chúng mình hoàn toàn có thể mang đi du lịch, và Thảo thấy rất là thích hợp luôn ý. Thảo rất là thích mang những cái sản phẩm travel size dưỡng da như thế này để đi du lịch trong mùa hè mọi người ạ. Trời ơi, đáng yêu khủng khiếp, đúng kiểu summer vibe luôn ấy. Mọi người có thể order nguyên một cái box như thế này ở trên Lazada. Là em này chỉ có mở bán online thôi nhá mọi người nhá. Nó sẽ có đầy đủ tất cả những hiệu quả dưỡng ẩm này, từ trà xanh tới từ đảo Jeju, và có cả những cái hiệu quả chống lão hóa tới từ hoa lan trên đảo Jeju nữa. Bây giờ thì chúng mình sẽ cùng xem bên trong này thì có cái gì nhá. Đầu tiên thì chúng mình sẽ có cái bộ travel size này, thì là cái bộ Jeju Orchid Cream mà Thảo đã từng sử dụng trước đây và mua cho mẹ Thảo sử dụng một bộ rồi. Bộ này thì khá là nổi tiếng của Innisfree. Nó có một em essence này, một em cream và một em eye cream, rất là tiện để mang đi du lịch. Ba cái sản phẩm này cầm kiểu nhẹ tênh ấy, vài gam ấy, đi du lịch sẽ không bị nặng vali và không bị tốn chỗ. Em này thì là em green tea serum và đã từng rất là đình đám thời gian trước đây rồi. Thảo cũng đã từng dùng em này rồi, rất là thích, dưỡng ẩm cực kỳ thích luôn ý mọi người. Ở đây thì chúng mình được tặng thêm cả một cái em gel lô hội. Cái này là kiểu sample ấy. Tiếp theo thì chúng mình có 3 em sữa rửa mặt mini size của Innisfree ở đây. Ôi ơi, đáng yêu dã man luôn ý. Mỗi em này thì là 15ml. Và ở đây có 3 loại sữa rửa mặt mà Thảo thấy rất là hot hit của Innisfree. Thì có em green tea foam này, Bija Trouble Facial Foam này, và em này thì là Jeju Volcanic Pore Cleansing Foam. Thảo thấy em này là một em cũng khá là hot của Innisfree. 3 em này thì đều ở trong dạng là travel size. Tiếp đến thì chúng mình sẽ có tất nhiên là một em chống nắng rồi, không thể nào mà thiếu kem chống nắng được đúng không mọi người. Kem chống nắng này của Innisfree Thảo cũng đã từng sử dụng rồi. Mình nghĩ rằng là mình sẽ để những cái sản phẩm này để cho vào giveaway trong thời gian sắp tới. Thế nên là mình sẽ không mở ra. Em này thì có chỉ số chống nắng là SPF 50+ và PA 4+. Đây là một chỉ số phù hợp và dùng được trong mùa hè mọi người nhá. Khi mà cái chỉ số mà nó thấp hơn cái chỉ số này thì thường là Thảo dùng trong mùa hè Thảo không được yên tâm lắm, tại vì cái nắng mùa hè nó rất là gắt ấy. Và cuối cùng thì chúng mình sẽ có ở đây, đấy là một hộp mặt nạ rất là lớn. Chiếc hộp mặt nạ này thì có tổng cộng là 18 miếng mặt nạ lận, có bao gồm trà xanh này, tea tree này, lô hội này, rất là nhiều các cái mặt nạ khác nhau ở đây. Trời ơi, đắp bao giờ mới hết không biết nữa. Đây là những cái thành phần mà nó rất là lành cho da, cấp ẩm rất là tốt cho da, cũng như là kháng khuẩn kháng viêm tốt, dành cho những bạn mà có cả là da mụn và nhạy cảm nữa. Và Thảo biết rằng là mùa hè thì chắc chắn rằng da của chúng mình sẽ nổi mụn, nhất là Thảo luôn ý. Đợt vừa rồi Thảo nổi khá là nhiều mụn trên mặt do mùa hè tới. Trời ơi, bị tắc lỗ chân lông kinh khủng. Thế nên mọi người hãy chăm sóc da của mình trong mùa hè thật là cẩn thận nhá. Bây giờ thì chúng mình sẽ đổi sang một hộp quà nữa mà Thảo nhận được. Hộp quà này thì Thảo nhận được hôm vừa rồi đi ra mắt cái bộ sưu tập mới của Shu. Sorry mọi người, trời ơi, cái giọng của tôi không biết bao giờ mới lấy lại được giọng đây. Rất là đáng yêu. Sẽ có 2 chiếc son mới trong bộ sưu tập mới của Shu. Đấy là bộ sưu tập camo style và Shu kết hợp với cả Kitsune. Và ở trong này thì chúng mình được tặng thêm cả một lọ kem nền của Shu nữa.
Cái foundation này của Shu thì Thỏ đã thử sử dụng rồi. Em này thì có tên là Unlimited và em này thì có một cái matte finish cực kỳ thích luôn đấy mọi người. Khi mà mọi người tán đều ra, màu này thì Thỏ thấy hơi trắng với mình thì phải táp nhẹ thì nó sẽ ngay lập tức khô luôn trên da của mình, để lại một cái lớp finish cực kỳ tự nhiên luôn. Và Thỏ rất là thích cái foundation này. Tiếp đến thì là hai màu son Camo Style trong bộ sưu tập lần này. Thì đầu tiên là một em son kem. Em này thì có màu đỏ cam, khá là hot hit, hơi bóng nhẹ một chút xíu ấy mọi người. Và màu của nó ra khá là nhạt, kiểu đáng yêu dễ thương chứ không bị kiểu chóe quá hoặc là đậm quá. Cái màu son còn lại thì là một màu hồng. Màu hồng này thì là một màu kiểu hot pink, rất là nổi trội và rất là kén da, kén người dùng nữa. Tuy nhiên thì cái chất son của Shu thì không bao giờ có thể bàn cãi được. Tiếp theo thì chúng mình sẽ có một chiếc hộp của Club Cleo. Chiếc hộp này sẽ được xuất hiện trong một cái video makeup sắp tới đây của Thỏ mà Thỏ sẽ làm. Club Cleo lần này gửi cho Thỏ một cái hộp mà toàn các sản phẩm màu hồng trông cực kỳ đáng yêu luôn. Lại còn in cả thiệp có hình mặt Thỏ nữa, đáng yêu khủng khiếp. Ở đây thì chúng mình sẽ có một em cushion. Em này là Q cover, nhưng hình như đây là một cái bản mới hoặc là một cái vỏ mới của nó. Tuy nhiên thì mọi người biết là đấy, Thỏ đã từng dùng Q cover rất nhiều và rất thích cái sản phẩm này. Cái độ che phủ rất là tốt, cũng như là kiềm dầu cực kỳ ổn luôn. Thỏ nghĩ rằng cái Q cover này nó rất là xứng đáng cho một cái điểm 9, điểm 10 để sử dụng trong mùa hè ở Việt Nam. Tại vì thực sự là khi mà Thỏ sử dụng một số các cái dòng cushion của các hãng khác, ví dụ như của Mercy, thì Thỏ thấy rằng nó kiềm dầu không được tốt bằng. Tiếp đến thì chúng mình có một bảng mắt. Mọi người biết ở đây Thỏ rất là thích các eyes palette. Mặc dù là mình không phải là một người quá là giỏi trong trang điểm và cũng như là make up mắt đẹp như một số các make up artist, mình thì mình chỉ thích nó thôi. Mình rất là thích bảng mắt và mình rất là hay mua eyes palette, mặc dù dùng không bao giờ hết. Thì đây là một trong những cái bảng mắt cực kỳ đáng yêu của Club Cleo luôn ý. Và Thỏ phải nói với mọi người rằng là màu nhũ của Club Cleo dùng bao giờ cũng rất là thích. Và Thỏ cũng đang đánh một cái màu nhũ mắt đây ở trên mắt của mình luôn. Cái này là màu mắt single Cleo, chứ còn cái này là cái eyes palette thì Thỏ chưa dùng thử bao giờ. Và Thỏ sẽ test thử và review trong thời gian sắp tới nhé. Cleo thì có rất là nhiều các brand khác nhau, có cả Peri Pera nữa. Và Thỏ biết rằng các bạn rất là thích son của cái brand này, tại vì thường là packaging làm rất là đáng yêu và chất son thì không thể nào bàn cãi được rồi. Thì đây là một trong những em son mà Thỏ nhận được thời gian này. Em này thì nó có cái màu như kiểu màu đỏ hồng ấy mọi người. Trời ơi, chất son của Peri Pera dùng thích lắm luôn ý. Và ở đây thì có hai màu son, một màu Thỏ đã từng thử sử dụng rồi. Em này cũng là của Peri Pera. Màu này thì màu như kiểu là màu cam đất ý, trông đáng yêu lắm ý. Trời ơi, màu này đáng yêu khủng khiếp luôn ý. Đây là một trong những nốt màu đất mà Thỏ rất là thích. Còn màu này thì nó thiên về cả cam lẫn hồng, trông cũng khá là đáng yêu. Hai màu son kem mà Thỏ nhận được thì là của Cleo dòng Matte Velvet. Dòng này thì là một dòng mới hoặc là vỏ mới. Trước đây thì Thỏ đã từng soát các dòng son này của Cleo rồi, nhưng mà em này thì Thỏ thấy cái vỏ nó rất là lạ ấy. Có vẻ là một dòng son mới luôn đấy mọi người. Một màu đỏ khá là cổ điển. Màu đỏ này Thỏ thấy là một màu cũng khá là dễ đánh này. Và đây là một màu kiểu hồng đất ý, đẹp lắm luôn ý mọi người ơi. Hồng đất có base tím mọi người ạ. Đẹp quá, thế này thì phải làm một cái make up look thật là lồng lộn cho mọi người rồi mọi người ạ. Chờ Thỏ nhá. Chiếc hộp cực kỳ đáng yêu này thì Thỏ cũng nhận được của Innisfree từ rất là lâu rồi, nhưng mà vẫn chưa có cơ hội quay cho mọi người. Tại vì thực ra thì Thỏ bóc ra dùng rồi, nhưng mà Thỏ vẫn muốn quay cái video unboxing của cái hộp này tại vì nó quá đáng yêu ý. Trời ơi, họ làm nguyên một chiếc rổ, có cả thỏ, có cả cà rốt ở trong này. Đây là bộ sưu tập của Innisfree sinh nhật lần thứ 13 của em No Sebum. Mọi người biết là đây là một cái em phấn phủ mà Thỏ rất thích, cũng như rất là đình đám của Innisfree rồi đúng không? Nhưng cái bộ sưu tập lần này, nhưng cái bộ sưu tập đợt vừa rồi Innisfree gửi cho Thỏ thì nó có kết hợp với packaging hình chú thỏ đáng yêu kinh khủng khiếp luôn đi. Trời ơi, nhìn này, thật sự là kiểu say mê em ý luôn. Mỗi cái hộp phấn thì sẽ được đựng trong một chiếc hộp thỏ khác nhau. Thì đây là một cái hộp PR package mà Thỏ cảm thấy là mình thích nhất từ trước tới nay luôn. Chưa có một hộp PR package nào mà Thỏ kiểu giữ kỹ như thế và Thỏ thấy là nó đáng yêu như thế. Còn cái em No Sebum thì khỏi phải bàn cãi rồi, vì đấy là một em mà Thỏ cực kỳ ưng ý luôn đấy mọi người ạ. Tiếp đến là một chiếc hộp của The Body Shop. Đây là một em sữa rửa mặt than tre của The Body Shop mọi người ạ. Mọi người biết rồi đấy, The Body Shop thì nổi tiếng với những cái dòng sản phẩm dưỡng da, nhưng mà
lại tập trung vào việc bảo vệ môi trường và bảo vệ động vật. Và Thỏ thấy The Body Shop luôn mang tới những cái thông điệp vô cùng tích cực và vô cùng ý nghĩa. Ngoài cái việc là sản phẩm của họ dùng thực sự là chất lượng, thì những cái ý nghĩa mà The Body Shop mang lại luôn làm cho mình cảm thấy là được truyền một cái cảm hứng rất là lớn. Và vì thế nên là Thỏ rất là thích và rất là ủng hộ cho The Body Shop với những chiến dịch quảng cáo của họ. Tất cả những chiến dịch quảng cáo của The Body Shop đều mang một cái thông điệp bảo vệ động vật hoang dã, không thử nghiệm mỹ phẩm trên động vật, hay là bảo vệ môi trường bằng những cái packaging cực kỳ thân thiện. Không có một cái PR package nào của The Body Shop sử dụng túi ni lông hay là sử dụng đến nhựa, mà đều là những cái hộp giấy và được gói bằng giấy rất là kỹ càng. Nên đôi khi cái hộp PR package nó được gửi đến nhà Thỏ không còn nguyên vẹn nữa, tại vì nó bị méo trên đường vận chuyển. Nhưng mà Thỏ rất là appreciate cái điều đấy ở The Body Shop. Hai em này thì lấy là một em chống nắng dạng xịt. Khá là thú vị đấy mọi người ạ. Em này thì được chiết xuất từ tảo biển đỏ, đến từ Bắc Đại Tây Dương và vitamin C. Không chỉ dưỡng sáng da mà bảo vệ da khỏi tia UVA và UVB nữa. Hiệu quả thì lên tới 2 giờ. Ok, bây giờ chúng mình sẽ thử xịt em này xem sao nhá. Thực sự là thú vị luôn đấy mọi người ơi. Kiểu xịt một phát lên da xong nó khô luôn ấy. Nó không kiểu ướt ướt trên da mình đâu, mà nó sẽ kiểu khô ngay lập tức luôn ấy. Và mát đó, siêu mát luôn. Mùa hè mà mọi người đi ra đường mà xịt em này lên da thì đúng là cứu tinh của da của mình luôn ấy. Đây này, mọi người có thể thấy là nó đã gần khô trên tay Thỏ rồi, trong khi vừa mới xịt xong. Và mùi của nó cũng rất dễ chịu và rất là thơm nữa. Chỉ số chống nắng của em này là SPF 45 và PA2+. Nó không phải là một chỉ số quá lớn trong mùa hè. Thế nhưng mà Thỏ nghĩ rằng nó sẽ phù hợp với những bạn mà cần phải apply lại những cái kem chống nắng khi mà đi ra đường. Thì nếu mà các bạn ra đường mà các bạn không muốn là tẩy trang đi xong rồi lại tiếp tục bôi kem chống nắng lại và make up lại từ đầu, thì có thể sử dụng kem chống nắng dạng xịt như thế này nha mọi người nhá. Tiếp đến thì chúng mình có một em nữa. Cái em này là sữa rửa mặt than tre. Than tre thì nếu như Thỏ không nhầm và như cái kiến thức mà Thỏ được biết thì nó sẽ có tác dụng là thải độc tố cho làn da của chúng mình rất là tốt. Ngoài ra thì em ấy cũng sẽ hút đi những cái dầu thừa, tạp chất có trong da của chúng mình, nhất là trong mùa hè ấy mọi người. Đó, thì đây cũng là hai cái sản phẩm mà Thỏ nghĩ rằng sẽ hot hit trong hè năm nay đấy. Được Beauty Box gửi cho mình khá là nhiều các cái hộp quà. Mình cũng rất là muốn lên các video về Beauty Box nhưng mà chưa có thời gian đấy mọi người. Thì đây là một hộp mà toàn các sản phẩm skincare của The Beauty Box gửi cho Thỏ. Nếu mà các bạn là fan của mỹ phẩm Hàn Quốc thì các bạn nên biết tới Beauty Box, vì Beauty Box thì có phân phối độc quyền tới hơn 50 brand sản phẩm Hàn Quốc khác nhau ở Việt Nam, và tất cả đều là hàng chính hãng và cực kỳ uy tín. Thế nên nếu mà bạn còn thắc mắc về vấn đề là mua sản phẩm mỹ phẩm Hàn Quốc ở đâu cho nó chất lượng và uy tín, tại vì ở Việt Nam fake nhiều quá, thì các bạn nên tìm tới những cái công ty lớn như vậy. Thì nó sẽ không bao giờ gặp phải tình trạng là mình bị dùng hàng fake hoặc mua phải hàng fake ở những cái cửa hàng phân phối nhỏ lẻ nữa mọi người nhá. Ở Beauty Box thì chúng mình sẽ an toàn hơn. Đây thì là chiếc hộp dưỡng da skincare của AHC mà Beauty Box gửi tặng cho Thỏ. Ở trong này thì Thỏ có một set bộ đôi lotion và toner. Hai này thì đều có vitamin B5 để bảo vệ da khỏi tác động của môi trường bên ngoài, và công thức dưỡng da từ hyaluronic acid. Và mọi người biết là đây là một cái thành phần dưỡng da yêu thích của Thỏ trong cái việc cấp ẩm và giữ ẩm cho làn da. Bộ đôi này thì Thỏ chưa bóc ra sử dụng lần nào, nhưng mà Thỏ đang suy nghĩ xem là có nên đưa vào giveaway cho mọi người không. Trông nó rất là đẹp ý. Có hai cái sản phẩm trong cái box này mà Thỏ đã sử dụng rồi. Đấy là em kem chống nắng dạng stick của AHC. Sản phẩm thứ hai đấy là em kem mắt của AHC. Và hai cái sản phẩm này khi mà Thỏ dùng thì Thỏ đều rất là thích luôn ý. Đặc biệt là cái em kem chống nắng dạng stick này. Thì mọi người ơi, đây là cái em kem chống nắng dạng stick nhá, dạng thỏi. Nó sẽ được mình vặn lên như thế này. Thật ra cá nhân Thỏ khi mà lần đầu tiên Thỏ nhìn thấy em này, Thỏ nghĩ rằng là thực sự ở trông nó giống cái chai lăn nách. Thế nhưng mà cái chất kem, cái chất cream ở đây nó rất là soft luôn ý. Nó cũng khá giống với chai lăn nách dạng sáp. Đấy, khi mọi người bôi như thế này này thì kiểu mọi người sẽ không cần phải thoa lại quá nhiều, và nó sẽ ngay lập tức kiểu mịn luôn ở trên da của mình ấy. Trời ơi, nó thích lắm luôn ý mọi người ơi. Khi mà Thỏ dùng em này và Thỏ apply một lớp mỏng lên da ấy, Thỏ quẹt kiểu hết mặt như này này, và Thỏ lấy tay Thỏ xoa nhẹ một cái thì da của mình kiểu ngay lập tức nó rất mịn. Và Thỏ dùng em này để làm cái base make up luôn, cực kỳ phê luôn ý. Đây là một em base make up mà Thỏ thích nhất từ trước tới nay. Ở đây thì Thỏ thấy nó ghi là lightweight texture
Và Thỏ thấy rằng khi mà mình bôi lên da thì nó cũng ngay lập tức thấm vào da của mình và không có cảm giác bị nặng mặt nhá mọi người nhá. Thế nhưng mà cũng có một bạn nhắn tin cho Thỏ nói rằng là bạn ấy dùng cái này thì nổi mụn. Có thể là do cái da của bạn ấy không phù hợp với cái sản phẩm này. Nhưng mà Thỏ cũng chỉ muốn thêm một chút thông tin vào để cho mọi người test thử trước khi quyết định là có nên mua em này hay không. Cá nhân Thỏ dùng thì không có nổi mụn mọi người ạ. Tại vì làn da của mình thì trộm vía là một làn da khá là khỏe mạnh, cũng như là dễ dùng các cái sản phẩm mỹ phẩm khác nhau mà ít gặp phải tình trạng về da. Nhưng mà cũng có những người thì có làn da sensitive và nhạy cảm hơn, thế nên chúng mình sẽ cần phải cẩn thận hơn trong việc lựa chọn các cái sản phẩm dưỡng da cho mình. Em này có chỉ số chống nắng là SPF 50+ và PA 4+. Nó rất là phù hợp để sử dụng trong mùa hè. Có một cái đặc biệt nữa về em này mà Thỏ thấy đấy là khi mà Thỏ dùng em này và make up và đi ra đường thì cái tính năng kiểm soát dầu nhờn, bớt đổ dầu của em này nó hoạt động khá tốt nhá mọi người nhá. Thỏ rất là thích sử dụng em này làm base để make up khi mà ra đường vào mùa hè luôn. Và em này thì cũng có công thức là chống trôi trong nước và bã nhờn để có thể bảo vệ da tốt hơn, nhất là khi mọi người đi biển. Em này thì ở trong cái bộ 3 dưỡng mắt này mà Thỏ nhận được của AHC, Thỏ thấy là có 3 hộp 3 màu trông khá là Christmas kiểu Noel ấy. Nhưng mà lại không hiểu tại sao lại ở trong cái hộp PR package này. Tại vì ở đây nó ghi là Holiday Edition, có lẽ là nó đã từ Noel năm ngoái. Em này thì là chiết xuất từ rễ đan sâm. Và khi mà Thỏ dùng em này thì có một cái điểm mà Thỏ khá là thích. Đấy là lúc mà Thỏ bôi vào cái vùng dưới mắt như thế này thì Thỏ thấy rằng là nó cung cấp cái độ ẩm cho cái vùng mắt này của mình rất là thích. Với những bạn mà bắt đầu từ đến cái độ tuổi 24-25 thì chúng mình sẽ cần phải chú ý tới việc dưỡng da ở vùng mắt nhiều hơn. Đặc biệt là những người mà hay kè mắt và hay tẩy trang vùng mắt giống như mình. Tại vì nếu mà chúng mình không để ý tới vùng mắt trong thời điểm này thì chỉ khoảng vài năm nữa thôi, vùng mắt của chúng mình sẽ xuất hiện nếp nhăn. Do là cái vùng mắt này là một vùng da rất là sensitive và nhạy cảm. Nó sẽ rất là dễ sinh ra nếp nhăn, và nếu có nếp nhăn ở mắt thì trông mình rất là già. Thế nên con gái thì nên biết cách dưỡng da ở vùng mắt để giữ ẩm cho cái vùng da này nhá. Thì chúng mình sẽ trông trẻ lâu hơn. Khi mà mọi người dùng các cái kem dưỡng da bình thường thì không nên bôi vào vùng mắt, bởi vì vùng mắt của chúng mình là một vùng da nhạy cảm. Thế nên cần phải có một chế độ chăm sóc khác, và đặc biệt hơn là da mặt mọi người ạ. Thế nên các sản phẩm dành cho mắt, dưỡng mắt như thế này là không thừa trong tủ đầu của mình đâu nha các bạn nhé. Một bộ mặt nạ nữa của AHC. Thỏ rất là thích cái packaging này của bộ mặt nạ này. Rất là nhiều các cái dòng mặt nạ khác nhau. Mỗi một chiếc lọ này, một cái màu này thì lại là một cái công dụng khác nhau. Em này thành phần chính là hyaluronic acid thì sẽ cấp ẩm và cấp nước cho làn da của mình. Và tiếp đến thì là một em dưỡng trắng da với thành phần chính là từ vitamin C, chiết xuất từ đậu nành lên men, giúp chăm sóc các nếp nhăn và ngăn ngừa lão hóa, chiết xuất từ ngọc trai đen. Tất cả những sản phẩm mà chiết xuất từ ngọc trai thì thường sẽ có công dụng là làm trắng dưỡng sáng da. Còn em này thì là làm mát và làm dịu da cho làn da nhạy cảm mọi người ạ. Chiếc hộp này là chiếc hộp mà Thỏ thích nhất trong cái buổi ngày hôm nay. Thì đây là một chiếc hộp sản phẩm make up và một ít mặt nạ nữa. Đây là một em mặt nạ có 2 bước. Và bước đầu tiên thì chúng mình sẽ có tẩy da chết. Bước này là tẩy da chết ở phía trên, và bước từ dưới là đắp mặt nạ. Thỏ đã từng dùng một em mặt nạ 2 bước như thế này rồi, và Thỏ luôn nói với mọi người rằng những cái mặt nạ 2 bước mà có một bước tẩy da chết như thế này thì rất thích hợp trong mùa hè và mang đi du lịch, để chúng mình không cần phải mang theo một cái lọ tẩy da chết trong mùa hè nữa, rất là nặng đúng không? Ở đây thì chúng mình có một em COSRX. Ngày xưa Thỏ đã từng sử dụng một em phấn phủ của COSRX rồi thì dùng rất là thích, nhưng mà Thỏ chưa bao giờ sử dụng cái skincare của hãng này bao giờ. Thì đây là tinh chất dưỡng da mặt, tinh chất chăm sóc làn da có vấn đề về lỗ chân lông to, với thành phần chính từ beta giúp làn da sạch mịn và săn lỗ chân lông. Nói chung là đây là một sản phẩm làm se khít lỗ chân lông mọi người ạ. Một sản phẩm khá là thú vị, lần đầu tiên Thỏ nhìn thấy luôn. Thỏ khá là tò mò về em này. Thỏ sẽ thử sử dụng em này trong thời gian tới và review lại cho mọi người nhé. Trời ơi, vừa mở hộp ra và phát hiện ra còn một cái bộ sản phẩm dưỡng da nữa của COSRX. Đáng yêu kinh khủng khiếp luôn ý. Đây là một bộ lột mụn đầu đen mọi người ạ, gồm 3 bước. Bước đầu tiên thì là làm mềm mụn đầu đen, bước 2 là lột, và bước 3 thì đấy là làm dịu và làm săn da cái vùng mũi mà mình vừa lột mụn đầu đen. Trời ơi, đáng yêu lắm luôn ý, đúng cái mà Thỏ cần. Bây giờ thì mình chỉ có một vài các cái sản phẩm make up ở trong này thôi. Cái này nó đến từ Dedalia, và mình có một chiếc túi cực kỳ đẹp đến từ Beauty Box. Đây là một chiếc túi để đựng đồ make up mà mình sẽ mang đi du lịch. Ở đây thì chúng mình có một chiếc gương mọi người ạ, đáng yêu khủng khiếp luôn. Thỏ rất thích có những chiếc gương đáng yêu như thế này, để khi mà quay video cho mọi người thì Thỏ cầm gương make up thì trông nó rất là xinh ấy. Một quyển sổ nữa.
đúng kiểu mình thích luôn ý, đúng kiểu mình thích luôn ý. Tiếp đến thì là một thỏi son và một hộp phấn mắt mọi người ạ. Không biết phải nói gì hơn về cái packaging của brand này, tại vì nó quá là sang chảnh và quá là đẹp. Ui, wow, đây là màu son bên trong, kiểu màu hồng cam đào ấy, trông rất là đáng yêu. Mình sẽ swatch ra đây cho mọi người xem nhá. Trời ơi, dễ đánh khủng khiếp luôn ý. Kiểu make up nào cũng đánh được và sẽ hợp với rất nhiều màu da khác nhau. Đây cũng là một trong những màu son mà Thỏ hay đánh mọi người ạ. Ở đây thì chúng mình sẽ có một em phần mắt lẻ. Cha cha. Trời ơi, xinh quá ý, xinh quá ý. Thỏ nghĩ đây là em phấn mắt dạng kem. Thế nhưng mà mọi người có thể sử dụng em này làm son hay phần má thì đều được. Nó là một em kiểu sản phẩm nhiều công dụng trong một ấy. Và ở đây thì chúng mình sẽ có hai màu mắt rất là đáng yêu. Trời ơi, đáng yêu lắm luôn ý. Em này thì đúng là thích hợp để mang đi du lịch luôn rồi. Vừa có màu hồng, vừa có màu nâu, vừa có màu cam nhũ. Chúng mình có thể sử dụng em này để làm rất là nhiều các cái make up look khác nhau đấy mọi người ạ. Mà nó lại còn xinh nữa. Highly recommend mọi người mua em này. Trời ơi, đáng yêu kinh khủng khiếp. Thật ra thì có một chiếc hộp nữa mà Thỏ muốn unbox luôn cho mọi người xem. Đấy là chiếc hộp của chị Quách Ánh. Nhưng mà cá nhân Thỏ thì Thỏ lại muốn làm một cái video riêng về cái hộp sản phẩm này. Nhưng mà thôi, bây giờ mình sẽ unbox nó trước nhá. Sau đó thì mình sẽ làm một video riêng để review cái bộ sản phẩm này của chị Quách Ánh sau. Tại vì trời ơi, mình giữ nó bao nhiêu ngày nay rồi mà mình thấy mọi người cứ post ảnh về nó làm mình cũng kiểu hồi hộp và tò mò ấy. Ok, mình sẽ mở ở hai đầu như thế này đúng không? Nó được thiết kế như kiểu một chiếc kẹo khổng lồ ấy mọi người. Và nó rất là đáng yêu. Ngoài các sản phẩm make up ra thì nó có cả một chiếc cốc nữa thì phải, mình đã xem ảnh rồi. Đây, tất cả đều được bọc rất là kỹ càng và cẩn thận. Chị Quách Ánh từ cái ngày tung ra cái bộ son kem đầu tiên thì mình đã rất là mê rồi. Đấy là một trong những bộ son mà Thỏ thích nhất từ trước tới nay luôn. Và mình thấy rằng là chị Quách Ánh cực kỳ chăm chút các cái sản phẩm của mình, kể cả từ packaging tới cả chất lượng cái sản phẩm bên trong nữa. Trời ơi, thực sự là mình mê khủng khiếp ý. Và mình thấy rằng là chị Quách Ánh càng ngày càng làm tốt hơn trong việc làm packaging sản phẩm mọi người ạ. Đầu tiên thì chúng mình sẽ có một chiếc cốc như thế này. Đây là một chiếc cốc giấy. Mình hy vọng là chiếc cốc này sẽ tái sử dụng được nhiều lần. Ôi, đáng yêu quá. Còn in cả ảnh của mình nữa mọi người. Đáng yêu kinh khủng khiếp luôn ý. Này, tất cả đồ ở trong này đều xinh. Trời ơi, mình thích quá. Ở đây thì chúng mình sẽ có 5 thỏi son và một hộp cushion. Cái hộp này là hộp dual cushion. Bên trong thì chúng mình sẽ có tất cả các sản phẩm đều packaging màu vàng đáng yêu như thế này. Đây là cushion của chị Quách Ánh. Trông nó rất là hầm hố tại vì nó có 2 trong 1 mọi người ạ. Chị Quách Ánh rất là thích làm cái sản phẩm 2 trong 1 hay sao ấy. Lần trước thì chị làm son 2 trong 1. Trời ơi, mình rất là thích cái lip filler của chị Quách Ánh luôn ý. Lần nào mình đánh son kem lì mình cũng phải dùng cái lip filler đấy. Thì đây là cái hộp cushion. Ở ngăn trên của nó, theo mình được biết thì đấy là một em face filler ở đây. Và ở ngăn dưới thì chúng mình sẽ có cushion, matte cushion nha mọi người nhé. Wow. Thế luôn. Cái face filler này nó cũng thích như kiểu cái lip filler của chị Quách Ánh luôn ý. Ôi trời ơi, mình muốn thử cái sản phẩm này luôn ngay và bây giờ quá. Nhưng mà mình nghĩ rằng mình sẽ để dành tới cái video lần tới cho mọi người nha mọi người ơi. Và đây thì là bộ son super đáng yêu. Cực kỳ cầu kỳ trong packaging luôn. Không giống ai cả. Lần này chị Quách Ánh ra bộ sưu tập là son thỏi chứ không phải là son kem nữa. Và mình hy vọng rằng wow, kiểu quẹt lên một cái là thấy son đã rất là soft và mịn và cực kỳ đậm luôn, cực kỳ pigmented luôn mọi người ơi. Mình mà không thử sản phẩm này thì mình sẽ hối hận cả đời mất. Mọi người hãy đón chờ video riêng, dành riêng cho chị Quách Ánh nhá. Mình sẽ làm dành riêng, tặng cho chị Quách Ánh một cái video thật là xịn. Tại vì nó quá là đáng yêu luôn ý mọi người ạ. Đợt này thì Thỏ đang có rất là nhiều chuyện xảy ra trong cuộc sống của mình, cũng như là rất là bận bịu. Sức khỏe của mình đợt này cũng không được tốt lắm. Nhưng mà Thỏ sẽ cố gắng quay trở lại để mọi người có những cái sản phẩm chất lượng hơn và có nhiều các món quà hơn đến từ mình. Thỏ biết rằng là mình rất là lười. Mình thực sự rất là lười làm giveaway luôn ấy. Mỗi lần mà giveaway là mình kiểu cũng lười gửi quà luôn. Bình thường mình toàn nhờ Alex gửi quà thôi. Bây giờ thì Alex không có ở đây, thế nên là không có ai gửi quà cho mình cả. Chắc là mình sẽ phải tìm một bạn trợ lý để support mình các cái việc này. Mình sẽ cố gắng giải quyết các cái công việc cá nhân của mình để không ảnh hưởng tới cái thời lượng ra video cho mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem tới hết cái video này.
Hy vọng rằng là mọi người sẽ thích nó và Thảo hứa sẽ quay trở lại với những video hay hơn. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần tới nhé. Xin chào tạm biệt.